đằng sau Taycan, thương hiệu nổi tiếng nhất của Đài Loan. Chúng ta sẽ tìm phần tổng quát của máy. Máy dài chiều ngang là 6 m, chiều rộng là rất chỉ 6 m. Đây là chi tiết quá trình sử dụng. Đây là phần bên hông và tủ điện của máy. Đây là phía sau của máy, có dàn servo để kéo phôi tự động tắt. Đây là motor quạt gió để thổi khí cho bàn. Phần tủ điện của máy thì máy xài khởi động từ slider, Mitsubishi và điện thần của Panasonic và linh kiện đắt tiền. Ở phía trước của máy thì thiết kế với tấm vít nhựa đen, đây một chút rất trang trọng. Đây là tốc độ tắt của máy, chạy rất nhanh. Với phần mềm sử dụng thì máy thích hợp cho chúng ta tiếng Việt, dễ dàng sử dụng, không thao tác, không giám sát, rất dễ sử dụng, giao diện tiếng Việt.